Chào tất cả các bạn nhé. Chào tất cả anh em thợ nhé. Hôm nay mình gặp chiếc Averlet này. Con xe này thì hiện tại đang bị rất là nhiều bệnh, cần phải chỉnh sửa. Như hôm nay quan trọng nhất là mình sẽ chỉ cho các bạn cái lỗi mà con xe này phải sửa trước đầu tiên các bạn nha. Đấy, bây giờ mình quay từng chi tiết một và hướng dẫn các bạn chỉnh sửa con xe này các bạn nha. Hiện tại là con xe này mình đã tháo một số chi tiết nhựa của nó ra để làm cho nó dễ các bạn nhé, để tiện làm cho dễ. Bây giờ bắt đầu vào vấn đề các bạn này. Đấy, bây giờ mình mở khóa xe này lên này. Đấy. Các bạn mở khóa xe lên kiểm tra, trước hết là các bạn kiểm tra cái tiếng réo ở cái con chip bơm xăng xem nó có kêu không. Đấy, bây giờ mình tắt đi, mình bật lại này. Đấy, như vậy là các bạn nghe tiếng rồi, nó hơi bé thôi. Các bạn để ý là các bạn nghe tiếng. Đấy, bây giờ các bạn để ý nhìn trên đồng hồ các bạn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dừng, bây giờ mình tắt đi mở lại này. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Đấy, như vậy là chiếc xe này đang bị lỗi 8 nháy các bạn nha. Thì nó 8 nháy ở cái đèn bơm xăng đấy là nó bị làm sao, bị ở chỗ nào và sửa chữa như thế nào. Đấy, thì bây giờ các bạn để ý này, mình bắt đầu hướng dẫn anh em và các bạn đo và chỉnh sửa con này nha các bạn nhá. Đấy, trước hết các bạn tháo ra như thế này cho mình. Đấy, như thế này thì đây các bạn để ý này, cái lỗi nó 8 nháy như vậy ấy, là cái lỗi cảm biến ở vị trí tay ga các bạn nhá. Lỗi vị trí tay ga, cảm biến vị trí tay ga. Đấy. Còn anh em nào biết rồi thì có thể bỏ qua video này. Đây là mình hướng dẫn cho anh em nào chưa biết nào. Đấy, còn lỗi đấy gọi tắt là lỗi TB các bạn nhá. Thì ở cái đời xe này thì là nó ở cái cục rắc này. Đời Averlet, đời đèn bé, đời đầu ấy, đèn bé thì nó ở cái cục rắc này. Các bạn hiểu đơn giản nó là cục rắc này đi. Nó rắc này nó có 5 dây này, trong khi đó có 2 dây màu vàng sọc đỏ sẫm và vàng sọc đỏ nhạt. Không biết là qua nhiều năm thì nó bạc màu mình không biết, nhưng mà có 2 dây màu vàng sọc đỏ này, là 2 dây này là dây điện nguồn 5V từ IC cấp ra khi mà bật khóa lên các bạn nhá. Còn cái dây xanh sọc là sọc hồng hồng này này. Đấy, gọi là dây xanh sọc hồng đi, là cái dây mát các bạn nhá. Còn cái dây này là cái dây mà nó đi thẳng vào IC. Mình trong cái trường hợp mà xe nó bị như thế này thì các bạn không cần quan tâm đến cái dây này, bởi vì lát nữa đo thì sẽ biết được. Chứ còn cái trường hợp nó bị như thế này ấy, là nó ở cái dây trắng sọc đỏ này các bạn nhá. Nhưng mà trước khi sửa thì các bạn phải kiểm tra hết cái chỗ dây này xem nó có thông không, xem nó có bị làm sao không nhá. Còn cái cục này ấy, thì các bạn không quan tâm, bởi vì cái trường hợp bệnh như thế này thì cục này để nguyên cái này là cảm biến gang ti này, cái này không phải ở cái cục này, nó ở cái cục này ở đời xe này nhá các bạn nhá. Còn đời Averlet bây giờ thì là cái cảm biến TP, gọi là cảm biến vị trí tay ga, thì là nó chỉ có 3 giây thôi, chứ còn đời trước thì là có 5 giây. Đấy, các bạn nhớ nhá. Bây giờ mình bắt đầu hướng dẫn các bạn đo xem nó bị làm sao các bạn nha. Đấy, trước hết mình rút cái rắc này ra đã. Các bạn để ý thế này nhá, trước khi đo thì các bạn để ý cho mình như thế này. Đồng hồ đây các bạn để về đo dòng điện một chiều thang 20 các bạn nha. Đấy, một chiều thang 20 này. Đấy, đồng hồ mình để đây thôi. Đây mình để chỗ này đi. Đấy, lát nữa soi cho anh em nhìn cho rõ. Đấy, bây giờ đo nhá, một cọc dương thì các bạn đo cắm cho mình vào cái dây vàng sọc đỏ. Đấy, đây có mấy dây này, các bạn cắm vào dây này trước. Đây mình cái này chỉ cho các bạn. Đây các bạn nha, trước hết các bạn đo thì các bạn đo cho mình cái dây này trước, cái dây này.
là cái dây vàng sọc đỏ. Đấy, một cọc dương đồng hồ các bạn cắm vào đây, còn một cọc âm đồng hồ các bạn cắm đây để xem nguồn điện có 5V, có nguồn điện 5V không. Nếu đồng hồ báo 5V là IC cấp vào là ok. Mà trước khi đo thì các bạn phải bật khóa lên các bạn nhá, bật khóa điện lên. Đấy, bây giờ các bạn đợi chút, mình bắt đầu cắm nó vào sau mình đo này. Đồng hồ các bạn để cái thang 20, điện một chiều thang 20 nhá. Một cọc dương này. Cọc dương này các bạn cắm vào cái dây mình vừa báo. Bây giờ bắt đầu mình cắm, sau mình quay cho các bạn xem nhá. Đấy, các bạn dùng hai que, một que dương các bạn cắm vào dây vàng sọc đỏ, còn dây còn lại các bạn cắm vào dây ở giữa là dây màu xanh sọc hồng. Đấy, các bạn nhớ là như vậy nha. Bây giờ mình bật khóa lên và soi đồng hồ cho các bạn xem này. Đấy, các bạn nha, đồng hồ báo 5V, dao động từ trong vòng 5V, nó hơn một tí ở đằng sau không sao. Đấy, như vậy là kết luận là nguồn điện 5V ở IC cấp ra là vẫn còn tốt các bạn nhá. Bây giờ các bạn đo tiếp đến cái dây vàng sọc đỏ ở phía bên kia, có nghĩa là dây các bạn đo tiếp dây này. Theo như mình suy đoán thì cái dây này nó cũng điện nó cũng dao động tầm 4V rưỡi 5V gì đó. Đấy, bây giờ mình bắt đầu cắm sang cái này xem sao. Mình đã cắm vào như thế này rồi nhá. Đấy, một đầu vẫn cắm vào âm ở giữa, đấy là cực âm đồng hồ, đầu ấy đồng hồ, còn đầu đỏ thì các bạn cắm vào cái dây vàng sọc đỏ, nó sậm hơn một tí. Đấy, để xem có điện 5V cấp ra đây không. Thì chúng ta làm như này thì không cần phải rút chân IC đo các bạn nhá. Đấy. Đấy, bây giờ mình bật khóa lên này, bật khóa lên và các bạn nhìn đồng hồ nha. Đấy, thấy chưa? Đây là nó 4V7, 4V7 có nghĩa là nó vẫn có điện cấp ra, nhưng mà cái dây này cái số V nó lại nhỏ hơn dây này. Đấy, tùy từng đời xe thôi, có đời xe thì nó chỉ có 3 giây, nhưng đời con này nó lại có 4 giây, nó khác nhau các bạn nha. Bây giờ bước tiếp theo nữa thì các bạn kiểm tra cho mình cái dây trắng sọc đỏ này nha các bạn nha. Bây giờ rút đây, tắt đồng hồ đã, để rút dây này ra và các bạn đo. Trước khi đo cái dây trắng sọc đỏ thì mình chỉ cho các bạn một cách nữa để đo các bạn nha. Đo xem là nguồn điện 5V từ IC cấp ra cái rắc cảm biến vị trí tay ga nó có đủ hay không. Đấy, bây giờ như thế này, một đầu dương các bạn cắm vào cái dây mà các bạn cần đo. Một đầu dương đồng hồ các bạn cắm vào cái dây này, còn một đầu âm đồng hồ các bạn dí ra mát xem số ôm báo như vừa lại có chuẩn không các bạn nha. Đấy, một đầu dương mình đã dí vào cái dây vàng sọc đỏ rồi, còn một đầu âm bây giờ mình dí thẳng ra mát. Đây, dí ra mát khung luôn, ra mát khung này. Đấy, các bạn nhìn đồng hồ này. Đấy, vẫn 470 như vừa lấy luôn nha các bạn nha. Bây giờ thử tiếp sang cái dây màu cũng vàng sọc đỏ nhưng mà nó nhạt hơn một tí, thì chắc chắn nó sẽ có từ 5V, 5,0 mấy V trở lên đấy. Đấy, bây giờ mình chuyển sang dây đó nha. Đấy, bây giờ mình chuyển sang cái dây nhạt hơn một chút, và một đầu âm đồng hồ mình cũng dí ra mát. Đây, dí ra mát này. Các bạn nhìn đồng hồ 5,07 như vừa lấy luôn các bạn nha. Có hai cách đo ấy, các bạn để ý. Các bạn để ý thật kỹ các bạn sẽ làm được các bạn nha. Trường hợp này nó khó, nếu như mà các bạn không để ý kỹ mà các bạn nhầm nhọt chỗ nào thì nó chết IC, thì lúc đấy rất là mất việc các bạn nha. Đấy, mình đã hướng dẫn cho bạn cách đo như vậy nữa. Như vậy kết luận là cái dây, hai cái dây này là khi mở khóa lên là điện ở IC cấp ra nguồn 5V là ok các bạn nha. Các bạn không cần phải đo thông mạch nữa. Còn cái dây này thì các bạn không cần quan tâm, lát nữa các bạn đo thông mạch sau. Còn bây giờ quan trọng nhất là cái đèn nó nháy. Cái đèn nó nháy là nó ở cái dây này các bạn nha. Bây giờ các bạn đo, có xe thì nó có đời xe thì các bạn kiểm tra cả cái cảm biến đấy, thì khi các bạn kéo ga lên thì đồng hồ nó báo ôm lên là tầm 5 ôm. Nhưng mà có đời xe thì đo nó lại không lên. Đấy, như con này mình khẳng định nó sẽ không lên, bởi vì nó mỗi đời một khác nhau. Cái đó thì giải thích cho anh em rất là khó. Bây giờ không cần phải đo như vậy, thì các bạn sẽ đo thông mạch bằng cách các bạn rút chân IC ra các bạn nhé. Các bạn rút chân IC ra. Đấy, hoặc là bây giờ mình đo cho các bạn như vậy luôn, để xem là có nhiều bác
thợ cũng chỉ bảo đo như vậy, như có xe lên có xe không các bạn nhá. Bây giờ mình đo thử con này xem nó có lên không. Đấy, các bạn đợi chút nhá. Để đo được cái cảm biến ở tay ga này thì các bạn bắt buộc các bạn phải cắm cái rắc này vào. Cảm biến vị trí ra các bạn bắt buộc phải cắm cái vị trí này vào, sau đó các bạn đo. Đấy, bây giờ một đầu dương đồng hồ là các bạn cắm vào cái dây trắng sọc đỏ cho mình. Còn dây còn lại thì các bạn cắm ra mát khung, rồi các bạn kéo ga lên để xem đồng hồ số ôm nó lên bao nhiêu các bạn nhá. Nhiều khi nó bị đứt, có đời xe bị đứt nó cũng lên, mà không bị đứt nó cũng lên. Đấy, cái này giải thích rất là khó bởi vì mình chưa tìm hiểu được ra, bởi vì nhiều anh em cũng chưa tìm hiểu ra. Như con này mình đo thử thôi, vừa nãy mình đo là thấy nó cấp ra rồi, nhưng bây giờ mình đo thử cái dây trắng sọc đỏ này thôi, bởi vì nguyên nhân ở cái dây trắng sọc đỏ này. Lát nữa đo thông mạch thì đứt hay không là biết ngay các bạn nhé. Bây giờ mình đo cái kiểu kiểm tra như một số anh em thường kiểm tra, nhưng mà không biết có được không. Bây giờ mình cứ đo thử nhá. Đấy, một đầu là mình đã cho vào cái dây trắng sọc đỏ này, một đầu dương đỏ đồng hồ. Còn một cực còn lại mình dí ra mát khung. Đây, mát khung đây, dí ra mát khung. Và bây giờ để kiểm tra được thì các bạn phải mở khóa xe lên. Đấy, như vậy các bạn nhìn cái đồng hồ này nhá. Bây giờ bắt đầu mình kéo tay ga lên này. Đấy, nó tầm 4V rưỡi. Không biết là dây có đứt không, nhưng anh em kiểm tra tầm 4V rưỡi là cảm giác như cái điện nguồn nó cấp ra khả năng là cũng đủ, bởi vì bật khóa lên rồi và đo cái dây này. Đấy, bây giờ mình kéo lại cho các bạn xem này. Như có xe thì nó lên, có xe thì nó không lên. Như con này nó lại lên, nhưng mà trong khi đó đang bị lỗi cái dây trắng sọc đỏ. Đấy, mà đồng hồ vẫn nháy các bạn nhá. Đấy, bây giờ mình bỏ ra đã. Bỏ ra. Và các bạn nhìn lên đồng hồ này. Đấy, đồng hồ vẫn nháy bình thường, có nghĩa là nó ở cái dây trắng sọc đỏ. Cái bệnh này là dây trắng sọc đỏ, nhưng mà mình hướng dẫn các bạn đo là như vậy. Đấy, bây giờ bắt đầu tiếp tục là hướng dẫn các bạn đo cái dây trắng sọc đỏ này. Cái trường hợp vừa nãy mình đo thử như vậy là không được các bạn nha, không kiểm tra được. Bây giờ rút cái rắc này ra. Rút cái rắc này ra. Khi đã rút rắc này ra thì anh em rút cho mình luôn cái rắc ở IC ra, và các bạn đo thông mạch cái dây đỏ sọc trắng này xem có thông hay không các bạn nha. Nếu như mà đồng hồ thông thì kết luận rằng là nó bị từ trong con IC này cơ các bạn nha. Đấy, nếu như không thông thì các anh em và các bạn phải lần đường dây hoặc là mua ve rắc chỗ nào đó, các bạn phải tìm hiểu. Còn nếu mà đo đấy, còn đấy nó là như vậy. Còn nếu mà thông á, mà đèn này nó vẫn nháy, đèn đồng hồ vẫn nháy thì là ở trong con IC này các bạn nhá. Bây giờ mình đo cho các bạn xem này. Đo thông mạch thì các bạn để đồng hồ về nấc thang đo thông mạch cho mình. Một đầu các bạn cắm cho mình vào đỏ sọc trắng ở rắc cảm biến TP các bạn nhá. Một đầu còn lại đồng hồ các bạn cắm vào dây cũng đỏ trắng ở chân IC. Đấy, đỏ trắng đây các bạn nhá. Bây giờ cắm vào, nếu mà thông thì kết luận con này là bị ở IC chứ không phải ở đường dây các bạn nhá. Bây giờ mình bắt đầu cắm vào này. Đấy, một đầu đã cắm vào chân IC này, dây trắng sọc đỏ các bạn nhá. Kiểm tra đồng hồ không thông các bạn nhá. Đấy, như vậy kết luận là dây này chắc chắn đứt đâu đó rồi. Đấy, bây giờ thử lại đồng hồ xem đồng hồ có bị làm sao nữa. Đồng hồ không việc gì cả các bạn nhá. Bây giờ cắm lại cho anh em xem này. Con này đứt đường dây rồi. Như vậy là đã ra bệnh rồi anh em nhá. Đấy, đồng hồ không thông, đồng hồ báo không thông. Vậy kết luận là con IC này không việc gì này. Con IC này không việc gì luôn các bạn nhá. Mà nó đứt ở cái đường dây này đâu đó. Một là chuột cắn, hai là mô vét rắc ở chỗ vị trí này chẳng hạn. Đấy, mô vét rắc đâu đó, hoặc là các bạn tìm kiếm ở cái khu vực dưới này xem chuột cắn không, để các bạn đấu lại. Đấy, các bạn đợi chút để mình lần mò đường dây nhá các bạn nhá. Sau lát nữa mình lại quay tiếp. Rồi, khi đã kiểm tra cái đường dây thì các bạn để ý này, con xe này là bị chuột cắn đứt nhá. Đấy, con xe này là bị chuột cắn đứt này. Mình đã đấu lại vào, bây giờ mình mở khóa lên. Nếu mà được thì con xe này ra bệnh và xong luôn các bạn nha. Trước khi mở các bạn cắm cái này vào cho mình. Không thấy gì luôn các bạn nha, hết nháy luôn. Bây giờ tắt đi mở lại cho các bạn xem này. Đương nhiên là cái đèn vàng này mở khóa lên nó phải sáng 3 giây sau đó tắt đi các bạn nha, các bạn để ý.
nó không nháy nữa thì là ok, công việc đã hoàn thành các bạn nhá. Đấy, hết nháy luôn. Bây giờ còn 1 giây nữa chưa đo, nhưng mà mình đo lốt cho các bạn xem. Bây giờ tắt khóa đi đã. Như vậy là cái đèn nháy này là giải quyết xong. Đấy, không nháy nữa. Bây giờ mình đo lốt 1 giây nữa. Bây giờ đo lốt thì lại rút cái rắc này ra. Các bạn đợi chút. Còn đo lốt cái dây trắng sọc xanh ra trời ở cái rắc cảm biến TP nhá, vị trí TK nhá các bạn nhá. Dây trắng sọc xanh ra trời, và các bạn rút trực tiếp rắc IC ra, các bạn đo đúng vào đúng dây đó luôn, xem thông không. Bởi vì vừa lấy kiểm tra mình nghĩ là ok rồi. Bây giờ đo lại cho anh em xem. Đấy, đồng hồ thông nhá, gọi là dây không đứt, bị mỗi cái dây chỗ này chuột cắn thôi. Đó, như vậy là vừa rồi mình đã hướng dẫn cho anh em và các bạn kiểm tra và sửa chữa cái bệnh 8 nháy trên Honda Average phun xăng điện tử các bạn nhá. Có gì mà thắc mắc không hiểu các bạn cứ bình luận bên dưới. Các bạn xem video thì các bạn nhớ like, đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để các bạn được xem video miễn phí tiếp theo các bạn nhá. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.